Hi, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Nếu như mọi người để ý là trong khoảng tầm hơn nửa năm trở lại đây thì ở các vlog của gia đình Cam cũng như là các cái bài post, đặc biệt là trên Instagram thì cái chất lượng hình ảnh mình có nâng cấp lên một chút, tại vì là mình có sắm cho mình một chiếc máy mới, đó chính là chiếc máy full frame A7C2. Tuy nhiên thì trước khi có chiếc máy ảnh full frame này thì mình cũng đã xài qua một vài những cái dòng máy ảnh khác. Trước đây thì mình đã từng có vlog là so sánh hai chiếc máy ảnh compact, đó chính là Sony ZV-1 và Sony ZV-1 Mark II. Ở thời điểm đó thì những chiếc máy ảnh compact nó là cái sự lựa chọn của mình về sự nhỏ gọn, tiện lợi và chất lượng hình ảnh cũng rất là ok. Nhưng mà sau đó thì mình có nâng cấp lên một chút mà mình không chia sẻ quá là nhiều, đó là mình có nâng cấp lên dòng máy crop. Với dòng máy ảnh crop này thì nó sẽ tối ưu hơn dòng máy ảnh compact, là các bạn có thể thay lens và có nhiều những cái lựa chọn góc quay cũng như là chất lượng hình ảnh quay hơn. Bên cạnh đó thì nó lại có một cái ưu điểm nữa là giá nó không quá là cao giống như là các dòng máy ảnh full frame. Chính vì vậy mà trong vlog ngày hôm nay thì mình muốn so sánh với mọi người hai chiếc máy ảnh crop mà mình có, đó chính là chiếc Sony ZV-E10 và chiếc Sony ZV-E10 Mark II. Cũng giống như chiếc vlog so sánh chiếc Sony ZV-1 và ZV-1 Mark II trước đây thôi, thì mình muốn so sánh trên cái cương vị là một người đã trải nghiệm, đã sử dụng. Từ đó thì mình sẽ đưa cho mọi người những cái nhìn nó khá là thực tế, nó khá là trực quan để cho mọi người chọn được cái máy ảnh thích hợp với bản thân mọi người nhé. Rồi, ok, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu vào vlog này nha. Đầu tiên là mình sẽ nói về chiếc Sony ZV-E10. Thời điểm ra mắt thì chiếc máy ảnh ZV-E10 này tạo nên một cú nổ luôn đó mọi người. Tại vì là nó rất là phù hợp dành cho những bạn làm daily vlog, dành cho những bạn làm sáng tạo nội dung với cái sự nhỏ gọn và cơ động của nó. Còn đây là chiếc Sony ZV-E10 Mark II được ra mắt vào năm 2024. Chiếc máy ảnh này là một phiên bản nâng cấp so với đời đầu. Bên cạnh đấy thì nó cũng giải quyết được khá là nhiều những cái nhược điểm của đời đầu tiên, từ việc là thời lượng pin dài hơn này, rồi màn hình cảm ứng này, rồi rất là nhiều những cái tính năng khác nữa mà một chút nữa thì mình sẽ nói rõ hơn ha. Chắc chắn rồi, đấy là khi mà mua một chiếc máy ảnh, việc mà chúng ta quan tâm nhất đó chính là vấn đề chất lượng hình ảnh của từng máy như thế nào. Thì chiếc máy ZV-E10 này sử dụng cảm biến là APS-C 24.2 megapixel. Còn với chiếc máy Sony ZV-E10 Mark II thì sử dụng cảm biến APS-C 26 megapixel XMR, có cảm biến DSI đời mới. Chính vì vậy mà khi mà các bạn quay chụp ở những cái điều kiện môi trường thiếu sáng ấy thì nó cũng sẽ tốt hơn nữa. Ok, bây giờ là mình đang để cùng một thông số cả hai máy. Chiếc bên này là chiếc ZV-E10, còn chiếc bên này là chiếc ZV-E10 Mark II. Thì ở trong điều kiện ánh sáng yếu này, cộng với việc lại còn ngược sáng từ bên ngoài vào như thế này nữa, thì mình muốn quay như thế này để cho mọi người thấy và mọi người so sánh được chất lượng của cả hai cái máy ở trong cái điều kiện này nó như thế nào. Thì rõ ràng rồi, với chiếc Mark II này thì đã được cải tiến và nâng cao chất lượng hơn, cho nên là cái hình ảnh cho ra nó mịn hơn và kiểu như là nó đẹp hơn. Còn ở chiếc ZV-E10 đầu tiên thì rõ ràng là cái chất lượng hình ảnh có thể nó sẽ kém hơn một chút so với đời thứ hai. Đó, thì mọi người đánh giá như thế nào? Với một người mà quay video nhiều như mình thì sẽ rất là quan tâm đến những cái yếu tố mà cái chất lượng quay nó sẽ như thế nào. Thì chiếc ZV-E10 này thì nó chỉ quay được ở tối đa là 4K 30 frame 8 bit. Còn sang đến chiếc Mark II thì cái chất lượng nó đã được tăng lên rất là nhiều. Nó đã được quay lên đến là 4K 60 frame 10 bit 422 luôn. Chính vì vậy mà cái chất lượng video sẽ cho ra tốt hơn, và cái việc mà các bạn hậu kỳ nó cũng sẽ đẹp hơn nữa. Chắc chắn rồi, thì đời sau nó phải cải tiến hơn đời trước, nó là cái điều đương nhiên đúng không mọi người? Plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. All the world she's getting older, and she can't recall her age. As the flowers die in winter.
Chắc chắn là với những bạn mà làm vlog thì sẽ quan tâm đến một vấn đề, đó chính là vấn đề chống rung của máy. Giống như mình đi là khi mà mình đi ra ngoài đường hay là mình đi quay vlog hàng ngày, thậm chí là kể cả ở nhà thôi, trừ những lúc mình đặt fix máy ở trên chân máy thì khi mà cầm tay này thì sẽ tạo cho mình một cái cảm giác là vlog nó được hay hơn, nó daily hơn, đúng không nào? Rất là tiếc thì ở chiếc ZVE10 này thì sẽ không có IBIS, đấy là chống rung ở bên trong máy. Và còn tiếc hơn đấy là khi mà đã nâng cấp lên đời 2 rồi, đến chiếc Mark 2 này rồi thì cũng không có IBIS ở bên trong máy luôn. Vậy thì chúng ta sẽ phải giải quyết như thế nào? Thôi nhưng mà nếu mà để mà nói về vấn đề chống rung mà chúng ta cứ ngồi nhà như thế này thì nó sẽ không hấp dẫn, đúng không nào? Chúng ta sẽ cùng nhau đi ra đường và để xem thực tế thì hai chiếc máy này khi mà quay ở ngoài đường sẽ như thế nào ha. Mình nghĩ là nếu mà chỉ có ngồi ở nhà để nói về vấn đề chống rung ấy thì nó sẽ không có hấp dẫn một chút nào. Cho nên là chúng ta sẽ cùng ra đường. Bây giờ thì mình đang ở quận 1. Ngày xưa mọi người biết không là khi mà vào Sài Gòn ấy thì bọn mình chỉ hầu như là ở quận 1 thôi. Ở trong này từ 2 đến 3 ngày bọn mình đi làm. Và sau đó thì xong công việc là bọn mình bay về Hà Nội ngay. Cho nên là ngày xưa trong mắt bọn mình Sài Gòn là quận 1. Đó, và đôi khi thì kiểu như là bọn mình thấy đông đúc quá, ồn ào quá, du lịch quá. Cho đến khi mà bọn mình chuyển hẳn vào đây ấy, thì lúc đấy thì bọn mình mới kiểu cảm thấy thích Sài Gòn hơn, yêu cái cuộc sống này hơn. Một điều mà mình cảm thấy rất là tiếc ở chiếc ZVE10 Mark 2 này đó chính là cũng giống như chiếc ZVE10 đời đầu thì chiếc này nó không có chống rung IBIS. Và nếu mà mọi người muốn chống rung một cách nó tuyệt đối hơn thì mọi người nên sử dụng những cái ống kính nó có OSS mà chúng ta cầm chắc tay ấy, thì cũng khá là ổn chứ cũng không đến nỗi nào ha. Một cái mẹo nhỏ của mình là nếu mà mọi người muốn chống rung được kiểu ăn gian một chút về hình ảnh nó không bị rung lắc nhiều thì mọi người sử dụng những cái ống kính góc rất là rộng ha. Thì như thế khi mà mọi người đi ở ngoài đường như thế này thì sẽ cảm giác nó được êm hơn. Bưu điện thành phố, một địa điểm rất là quen thuộc với cả người dân Sài Gòn. Mình nghĩ rằng là nếu mà ai đến đây du lịch thì chắc chắn sẽ phải qua bưu điện thành phố Hồ Chí Minh một lần. Đấy, mọi người có thể nhìn thấy là có rất là nhiều khách du lịch ở đây. Đó. Bây giờ thì mình sẽ chuyển qua với chiếc ZVE10 đời đầu bằng cái ống kính này để xem là cái độ chống rung của chiếc máy này như thế nào ha. Đã thay chiếc lens này vào trong chiếc ZVE10. Vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng trải nghiệm chiếc này và chúng ta sẽ đi lại giống như là cái chiếc vừa xong để xem cái độ chống rung như thế nào ha. Đây mọi người có thể, mình sẽ đưa mọi người vào bên trong gần hơn ở trong bưu điện ha. Ở trong này thì có rất là nhiều những cái kiosk và bán những cái đồ lưu niệm ở trong này. Đó, rồi mọi người có thể mua những cái thiếp mời này. Rồi mọi người có thể mua những cái thiệp này. Đó. Hoặc là những cái tem thư. Những cái tem thư ngày xưa. Và cả những cái đồng xu của Việt Nam mình đã từng phát hành. Ngày xưa khi mà mới tới Sài Gòn ấy thì bọn mình sẽ hay tới đây để mà kiểu quay chụp này cũng như là rất là thích. Bây giờ thì khi mà ở đây rồi thì rõ ràng sẽ qua đây ít hơn. Hoặc lúc nào có dịp thì bọn mình mới qua đây thôi. Đó, cho nên là nếu mà các bạn có đến Sài Gòn thì mọi người đừng bỏ qua cái địa điểm là bưu điện thành phố Hồ Chí Minh ở quận 1 ha. Với Sony ZVE10 thì sử dụng hệ thống Fast Hybrid AF với 425 điểm lấy nét, tốc độ bám nét tốt và IAF hoạt động ổn khi quay vlog hoặc là chụp chân dung. Tuy nhiên trong các tình huống thiếu sáng hoặc là chủ thể di chuyển nhanh, máy đôi khi sẽ hơi chậm chuyển nét. Sang chiếc Sony ZVE10 Mark 2 thì Sony đã nâng cấp thuật toán AF dựa trên thế hệ mới, khả năng nhận diện mắt, mặt, cơ thể chính xác hơn và ổn định hơn khi chủ thể di chuyển. Máy cũng xử lý chuyển nét mượt hơn, giảm hiện tượng hunting, đặc biệt là khi quay 4K và khi dùng ống kính khẩu lớn. Nhờ cảm biến và bộ xử lý mới, khả năng bám nét trong điều kiện thiếu sáng cũng tiến bộ rõ rệt. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói tới yếu tố ngoại hình ha. Thì nếu mà nhìn bằng mắt thường ấy thì các bạn có thể nhìn thấy rõ là chiếc Mark 2 nó sẽ dày hơn chiếc đời đầu tiên. Tại vì là cái pin ấy mọi người đã được thay đổi rồi. Cái pin của Mark 2 ấy đã xài cái pin FZ100 nó cùng với cả pin mà hiện tại là mình đang quay bằng cái máy full frame A7C2. Pin của cái đời đầu tiên thì nó nhỏ hơn, nó chỉ là pin SW50 thôi. Chính vì nó chênh như thế này cho nên là nó đã giúp cho chiếc đời thứ hai sẽ có thời gian quay được lâu hơn. Tuy nhiên thì cái trọng lượng thì nó cũng sẽ không tăng lên đáng kể đâu mọi người, mà chúng ta khi mà cầm bằng tay bình thường này thì chúng ta cũng không thấy được cái sự thay đổi về trọng lượng quá là rõ rệt. Với những ai làm vlog thì đều quan trọng cái yếu tố màn hình lật này cả. Mọi người có thể lật ngang sang như thế này để mà selfie.
Đó, quay những cái vlog nó kiểu như thế này thì chắc chắn là chúng ta bắt buộc với những ai làm vlog thì phải có màn hình lật rồi. Có một điều nữa cũng sẽ thay đổi khá là rõ rệt khi mà các bạn chuyển từ đời 1 lên đời 2 ấy, đó là với ở đời đầu tiên thì cái màn hình menu này mọi người nó hầu như là không có cảm ứng. Nó chỉ có cái vấn đề tracking là mọi người chạm vào màn hình và có cảm ứng cái đó thôi. Còn lại là sẽ không có cảm ứng này, và cái menu, cái giao diện menu vẫn là giao diện cũ mọi người ạ. Đời thứ hai thì đã được thay đổi và cải tiến lên rất là nhiều rồi. Cái menu thì sẽ là dạng menu mới chia theo cột như thế này. Đó, bên cạnh đó là mọi người có thể cảm ứng tất tần tật mọi thứ nhá, điều chỉnh tất cả các thông số ở trên màn hình luôn, chạm vào trên màn hình này, chính vì vậy mà sẽ thao tác nó được thuận tiện, nó được nhanh hơn mọi người. Bên cạnh đấy thì có một cái chi tiết này cũng rất là nhỏ thôi, cái lỗ ốc này để mà chúng ta gắn vào tripod ấy mọi người, thì sẽ được làm ở bên phía tít cái len như thế này, cho nên là khi mà mọi người gắn vào ấy nó sẽ không ảnh hưởng gì đến cái chỗ mà mọi người thay pin này cả. Nhiều khi mọi người vẫn có thể gắn máy ở trên tripod và mọi người thay pin mà nó không bị ảnh hưởng đến cái nắp để pin như thế này, thì mình thấy đấy là một cái điều mà Sony khi mà thiết kế cực kỳ là kiểu nghĩ cho người sử dụng. Tuy nhiên là ở chiếc đời đầu tiên ý, thì cái khe thẻ nhớ nó sẽ nằm trong cái chỗ mà để pin này luôn. Còn với cái đời thứ hai thì rất là thuận tiện là nó nằm ở thẻ nhớ bên hông đây này. Đó, mọi người mở ra như thế này và mọi người thao tác nó sẽ rất là nhanh, nó không ảnh hưởng gì đến cái phần ở bên dưới khi mà mọi người đang cắn chân. Cũng có một cái rất là hay mà mình muốn chia sẻ với mọi người ở trên cái Mark 2, đấy là khi mà mọi người xoay dọc cái máy này ra thì tất cả những cái tính năng, những cái chức năng mà hiện ở bên trên màn hình cũng sẽ xoay dọc theo để cho mọi người có thể dễ dàng thao tác. Cái này thì nó rất là phù hợp với những bạn nào làm TikTok này, YouTube Short này, hay là làm Reel, chỉnh tất cả mọi thứ ở trên cái màn hình này, tại vì nó là màn hình cảm ứng mà. Còn với chiếc ZTE 10 đời đầu ấy, thì khi mà mọi người xoay dọc ra thì ở trên màn hình nó cũng sẽ không có một cái sự thay đổi gì cả, tại vì là các cái chức năng thao tác thì nó vẫn phải sử dụng nút cơ mà mọi người. Một trong những yếu tố nữa mà mọi người rất là quan tâm khi mà mua đó, đặc biệt là khi mà quay vlog ngoài đường như thế này, đó chính là âm thanh, đúng không? Bây giờ hiện tại là mình đang sử dụng cái mic thu âm ấy, và chính cái máy ảnh này luôn, không có gắn bất kỳ một cái phụ kiện, một cái mic nào cả, thì mọi người sẽ nghe cái tiếng nó như thế này. Hoặc là như chiếc máy này mình cũng đang sử dụng mic của chính cái máy ảnh luôn mà không có gắn thêm bất kỳ một cái loại mic gì cả, thì mọi người sẽ nghe thấy là cái âm thanh nó rất là dễ bị thu hút bởi những cái tạp âm, tại vì là những chiếc máy ảnh này thường là nó sẽ là thu âm đa hướng, chứ nó không tập trung vào một hướng như hướng người nói hoặc là hướng của cái người đằng sau máy, nên là đôi khi mọi người sẽ cảm thấy là cái âm thanh nếu mà mọi người về xử lý hậu kỳ, mình nghĩ rằng là nó cũng sẽ khá là khó. Cho nên là nếu mà mọi người quay ở nhà hoặc là trong những cái phòng kín mà không có nhiều tạp âm thì mình nghĩ là không có vấn đề gì. Nhưng mà nếu mà mọi người quay ở ngoài đường ấy, đặc biệt là ví dụ như là những cái quán ăn hay nơi công cộng như này này, mọi người nên có những cái mic như thế này ha. Ở Sony thì có rất là nhiều những cái loại mic để mọi người có thể lựa chọn và không cần phải sử dụng jack hay là sử dụng dây gì cả. Mọi người sẽ sử dụng luôn cái cổng Hot-Shoe đây này. Đó, mọi người đính vào ở bên trên cái máy. Lúc đó thì cái mic sẽ trực tiếp kết nối vào máy ảnh của mọi người luôn mà không cần bất kỳ một cái dây dợ gì cả, rất là gọn. Mà mình thấy cũng rất là thuận tiện nữa, cho nên là để mà âm thanh được hay hơn thì mọi người nên sử dụng mic nha. Và bây giờ thì mình sẽ gắn mic vào đây để cho mọi người nghe thử cái mic nó như thế nào nhé. Đó, khi mà gắn mic vào thì mọi người sẽ thấy là cái âm thanh của chúng ta nó sẽ hướng tới cái phía trước. Còn tùy là cái loại mic mọi người chọn là cái loại mic gì nhá. Như cái mic này của mình là một cái mic mà nó sẽ hướng về phía đằng trước và hướng đằng sau. Ngoài ra thì Sony họ còn rất là nhiều những cái mic khác có thể định được nhiều cái hướng hơn nữa. Thì rõ ràng rồi, mic càng nhiều chức năng thì mức giá nó sẽ càng cao thôi. Đó, cho nên là mọi người có thể thử tham khảo các cái dòng mic của Sony và chúng ta sẽ gắn vào cổng Hot-Shoe mà không cần dây dợ gì đó nha. Mình gọi bát đầy đủ với mọi người thì sẽ có xương này, xương ống này, càng ghẹ này, tôm này, thịt băm này, thịt xá xíu này, cái này là gan. Cái nước sốt ở đây của họ sẽ thiên về ngọt nha mọi người, và có tỏi phi rất là thơm. Mọi người thấy không, là nếu như mọi người đi quay ở bên ngoài mà có thêm một cái mic mà có cái cổng như thế này, không nhiều dây dợ, nó sẽ rất là tiện lợi luôn. Tại vì sao mình lại nói như vậy? Tại vì với cái dòng ZTE 10 như thế này này, nó đã vốn dĩ nhỏ gọn, và mục đích của mọi người rằng là mọi người muốn cái sự nhỏ gọn, cầm đi trên này là tiện lợi rồi, đúng không? Cho nên là mọi người gắn một cục mic nhỏ nhỏ ở bên trên, mình thấy là đúng với cái tinh thần vlog luôn ấy. Chứ nhiều khi mà gắn một cái mic wireless ở cổ như thế này, thật ra nó cũng ổn thôi, nhưng mà nó sẽ mất đi cái sự tự nhiên đấy mọi người. Đó, cho nên là mọi người tham khảo ha. Xin mời mọi người ăn nhé. Như mình có nói thì là với dòng máy ảnh crop này thì sẽ tối ưu hơn là những cái dòng compact mà có len gắn liền với cả máy ảnh, gắn liền với cả thân máy, là mọi người có thể thay len được. Ở đây thì là mình đang sử dụng cái kit khi mà mọi người mua hai chiếc máy dòng ZTE 10 này, thì đây là những cái chiếc kit mà sẽ đi cùng với cả máy.
Cái này nó là ngàm E nhé mọi người, cho nên là nó sẽ phù hợp với tất cả những cái lens của Sony, và nhiều bên thứ ba cũng làm cái ngàm E này. Thì ví dụ ở đây thì mình có một cái lens khác góc rộng mà lúc nãy mình có quay khi mà mình đi ngoài đường ấy mọi người. Đấy thì mọi người cũng thao tác, mọi người lắp vào thôi. Đó, rất là đơn giản. Như thế này là mọi người có thể tùy thuộc vào cái mong muốn của mọi người, là mọi người muốn chụp góc rộng hay là chụp tele thì mọi người hoàn toàn có thể thay lens vào. Thì ở hai chiếc máy này thì đều có thể thay lens nhé mọi người. Chiếc Mark 1 đời đầu tiên đây, đó, mình vẫn có thể thay lens mà nó là ngàm E mà mọi người. Và mọi người cũng có thể tráo đổi lens cho nhau. Bản thân mình là hiện tại thì mặc dù đã có máy full frame rồi, nhưng mà với những chiếc máy crop này thì mình vẫn sẽ sử dụng song song. Tại vì đôi khi mà mình cần quay nhiều góc với mọi người, một máy góc toàn này, xong rồi là hai máy góc cận, hai vợ chồng mình hai bên các thứ, thì mình vẫn sử dụng những chiếc máy crop này. Khi mà dựng lên ý, chất lượng nó vẫn cho rất là ok luôn, mà nó không ảnh hưởng gì quá là nhiều đến tổng thể chung của cả video. Ngoài ra thì trên cả hai máy đều có tính năng soft skin, mọi người có thể tùy chỉnh các mức độ để làm mịn da ngay khi mọi người quay video luôn. Đây sẽ là một tính năng rất là cần thiết giúp cho hình ảnh của chúng ta được đẹp hơn mà đỡ vất vả ở khâu hậu kỳ. Vậy thì với một người làm sáng tạo nội dung cũng như là một người mà đã quay rất là nhiều vlog thì mình sẽ đưa ra lời khuyên như thế nào? Thì với chiếc ZV-E10 đời đầu tiên thì mình nghĩ rằng là với những bạn nào mà quay ở chế độ 4K 30 frame thì có thể tham khảo chiếc máy này. Với mình thì tất cả các cái nội dung mà mình up lên video ngang ấy thì đều là ở 4K 30 frame thôi, và mình nghĩ cái chất lượng đấy nó cũng khá là ok rồi. Nếu mà các bạn không quá yêu cầu về mặt vấn đề là hình ảnh này, chất lượng video nó phải thực sự cao ấy, thì mình nghĩ rằng là ZV-E10 đời đầu tiên nó là một cái sự lựa chọn rất là hợp lý. Tại vì giá thành nó cũng tương đối rẻ và nó khá là cơ bản để cho mọi người vẫn có thể làm tốt cái công việc sáng tạo nội dung của mọi người. Còn với những bạn nào mà có kinh tế hơn, muốn nghiêm túc với cái công việc sáng tạo nội dung này, cũng như là đòi hỏi cái yếu tố chất lượng về hình ảnh, chất lượng về video nó cao hơn nữa, rồi có thể quay được đến 4K 60 frame, thì mọi người tham khảo chiếc ZV-E10 Mark II này ha. Tại vì là chiếc máy này thì cũng giống như chiếc đời đầu thôi, nó cũng rất là nhẹ, nó cũng rất là cơ động. Bên cạnh đấy thì những cái gì mà như mình vừa nói, những cái cải tiến như mình vừa nói, thì nếu mà các bạn là mà nghiêm túc hơn về công việc sáng tạo nội dung, chất lượng video tốt hơn, quay ngang, quay dọc, chụp ảnh, tất cả mọi thứ tốt hơn, thì mọi người tham khảo chiếc máy này ha. Nếu bản thân mình nhá, nếu mà mình đầu tư chiếc máy nào thì với những cái yêu cầu của mình, và mình nghĩ là đầu tư một lần lâu dài luôn mà không phải thay thế mọi người, thì mình sẽ chọn chiếc Mark II. Tại vì là những cái tính năng của nó, những cái gọi là chất lượng mà chiếc máy này đem lại nó thỏa mãn được bản thân mình. Mình cũng xác định đây là một cái công việc nghiêm túc nữa, cho nên là mình cũng sẽ chọn chiếc máy này. Hy vọng rằng là với những chia sẻ của mình trong vlog ngày hôm nay thì nó sẽ hữu ích với những bạn nào mà đang tìm một chiếc máy gắn bó để có thể làm công việc sáng tạo nội dung. Các bạn sẽ chọn ZV-E10 hay là ZV-E10 Mark II thì mình nghĩ rằng là mọi người cứ tính toán kỹ cái nhu cầu của mọi người, từ đấy thì mọi người sẽ chọn ra một chiếc máy phù hợp ha. Và nếu mà trong tương lai mọi người muốn mình chia sẻ thêm về những kiểu như là điện thoại này, hay là các dòng máy ảnh này, hoặc là chiếc máy ảnh full frame mà mình đang sử dụng với một cái tinh thần nó gọi là thực tế, nó không quá nặng nề về thông số kỹ thuật, nó không bị quá là sách vở, mà dựa trên những cái trải nghiệm thực tế của mình, những cái ứng dụng thực tế rất là gọi là thiết thực của mình, thì mọi người cứ comment ở bên dưới nhé. Và nếu như mọi người đã xem đến đây rồi thì mọi người hãy comment cho mình một cái biểu tượng máy ảnh, cũng như là những cái yêu cầu của mọi người mà mọi người muốn, để mình có thể tổng hợp lại và chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau ở những vlog tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem đến đây. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo. Bye bye.